Xin chào mọi người đã đến với góc nhỏ của Đỗ Nguyên. Mình làm kênh này để chia sẻ kiến thức sách vở văn chương và một số kinh nghiệm cá nhân trong học tập và công việc. Hy vọng có thể giúp ích được cho các anh chị và các bạn. Cảm ơn tất cả mọi người đã ghé thăm kênh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với quyển sách tâm lý học mang tên Mating in Captivity, Unlocking Erotic Intelligence, tiếng Việt là Kết đôi trong giam cầm, mở khóa trí thông minh tình ái, của tác giả Hector Pirel. Quyển sách này xoay quanh việc khám phá sự gắn kết giữa tình yêu và dục vọng, giải mã sự thân mật và đam mê. Hector Pirel là nhà trị liệu tâm lý nổi tiếng thế giới, chuyên gia về các mối quan hệ và tình dục. Bà được biết đến với cách tiếp cận độc đáo về tình yêu và sự thân mật trong các mối quan hệ dài hạn. Cuốn sách Kết đôi trong giam cầm, mở khóa trí thông minh tình ái là một tác phẩm quan trọng, giúp người đọc hiểu về sự xung đột giữa mong muốn về sự an toàn, thân mật trong mối quan hệ và nhu cầu duy trì sự đam mê, khao khát trong tình dục. Bằng cách kết hợp các nghiên cứu tâm lý học, những câu chuyện thực tế từ bệnh nhân của mình và quan điểm văn hóa đa dạng, tác giả đưa ra một cái nhìn mới mẻ về lý do tại sao ham muốn tình dục lại giảm dần trong các mối quan hệ lâu dài và làm thế nào để duy trì nó. Cuốn sách này không chỉ dành cho các cặp đôi đang gặp khó khăn mà còn là một hướng dẫn hữu ích cho bất kỳ ai muốn tìm hiểu sâu hơn về sự kết nối giữa tình yêu và tình dục. Quyển sách chia làm 8 chương với những nội dung chính như sau. Chương 1. Tình yêu và tình dục, hai thế giới đối lập. Trong chương mở đầu, tác giả giới thiệu một nghịch lý lớn trong các mối quan hệ dài hạn. Tại sao tình yêu càng sâu sắc, sự thân mật càng lớn, thì ham muốn tình dục lại có xu hướng suy giảm. Bà cho rằng tình yêu và dục vọng hoạt động theo hai cơ chế khác nhau. Tình yêu dựa trên sự an toàn, sự thân mật và sự quen thuộc, trong khi dục vọng cần yếu tố bất ngờ, sự bí ẩn và cảm giác rủi ro. Chương 2. Gần gũi quá mức, khi thân mật trở thành xiềng xích. Tác giả nhấn mạnh rằng sự gần gũi quá mức đôi khi có thể làm mất đi sức hấp dẫn của bạn đời. Khi một mối quan hệ trở nên quá ổn định và có thể đoán trước, nó có thể bóp nghẹt niềm đam mê. Bà đưa ra ví dụ về các cặp đôi yêu nhau nhưng không còn cảm giác hồi hộp và háo hức khi gần gũi với nhau. Chương 3. Tình dục và quyền lực, ai kiểm soát ai. Chương này khám phá mối quan hệ giữa quyền lực và sự ham muốn trong tình dục. Tác giả giải thích rằng trong nhiều trường hợp, một đối tác có thể kiểm soát mối quan hệ theo những cách tinh vi, khiến cho động lực tình dục bị thay đổi. Bà cũng nói về việc ai giữ quyền chủ động trong chuyện chăn gối và cách điều này ảnh hưởng đến sức hút của hai người. Chương 4. Sự bí ẩn và khoảng cách, yếu tố giữ lửa đam mê. Một trong những yếu tố quan trọng nhất để duy trì ham muốn là giữ lại một chút khoảng cách trong các mối quan hệ. Tác giả cho rằng sự hấp dẫn không nằm ở sự hợp nhất hoàn toàn, mà ở những khoảnh khắc xa cách để mọi người có không gian riêng, giúp tạo ra sự tò mò và khao khát. Chương 5. Hồi ức và trí tưởng tượng, kích hoạt ham muốn bằng tâm trí. Tác giả cho rằng ham muốn không chỉ là vấn đề sinh lý mà còn liên quan đến tâm lý. Bà khuyến khích người đọc sử dụng trí tưởng tượng, ký ức và những trải nghiệm cá nhân để làm sống lại sự khao khát tình dục. Chương 6. Vượt qua rào cản tội lỗi và xấu hổ. Nhiều người cảm thấy tội lỗi hoặc xấu hổ về ham muốn của mình do ảnh hưởng từ giáo dục, văn hóa và xã hội. Chương này giúp người đọc nhận ra và vượt qua những rào cản tâm lý đó để có một đời sống tình dục lành mạnh và tự do hơn. Chương 7. Khi tình yêu trở thành nghĩa vụ, hành trình tìm lại đam mê. Tác giả đề cập đến thực trạng của nhiều cặp đôi khi tình dục dần trở thành nghĩa vụ hơn là niềm vui. Bà đưa ra các cách tiếp cận giúp thay đổi suy nghĩ về tình dục trong các mối quan hệ dài hạn, biến nó thành một trải nghiệm đầy cảm xúc và thăng hoa hơn. Chương 8. Tình yêu, sự chung thủy và những mong đợi thực tế. Chương cuối cùng thảo luận về sự chung thủy trong các mối quan hệ hiện đại. Tác giả không ủng hộ hay phản đối ngoại tình, mà bà phân tích nguyên nhân và tác động của nó từ góc nhìn tâm lý. Bà cũng đưa ra những cách để các cặp đôi đối thoại cởi mở về mong muốn và nhu cầu của họ. Quyển sách đã đưa ra 3 bài học lớn. Thứ nhất, khám phá một cái nhìn mới về tình dục trong mối quan hệ lâu dài.
Tác giả thách thức nhiều quan niệm truyền thống về tình dục và tình yêu, đặc biệt là suy nghĩ rằng sự thân mật tuyệt đối sẽ luôn đảm bảo một đời sống tình dục viên mãn. Bà chỉ ra rằng đôi khi chính sự thân mật quá mức lại là nguyên nhân giết chết ham muốn. Thứ hai, hiểu rõ hơn về bản chất của ham muốn giúp các cặp đôi vượt qua sự nhàm chán. Cuốn sách giúp các cặp đôi nhận ra rằng sự nhàm chán không phải là điều tất yếu trong hôn nhân. Thông qua các ví dụ thực tế và lời khuyên hữu ích, tác giả chỉ ra chúng ta có thể làm mới đam mê bằng cách thay đổi cách nhìn nhận về tình dục và thân mật. Cuốn sách giúp người đọc nhận ra rằng dục vọng không chỉ là vấn đề sinh học mà còn là một yếu tố tâm lý. Tình dục bị ảnh hưởng bởi cảm giác về quyền lực, sự bí ẩn, sự xa cách và cả trí tưởng tượng. Thứ ba, một cách tiếp cận cởi mở và thực tế hơn. Không như nhiều cuốn sách khác về tình yêu và tình dục, cuốn sách này không đưa ra những giải pháp rập khuôn mà khuyến khích người đọc tìm hiểu sâu hơn về chính bản thân mình và đối tác. Bằng cách chấp nhận sự khác biệt và nhu cầu cá nhân, các cặp đôi có thể tìm thấy cách duy trì sự hấp dẫn mà không cần phải hy sinh sự thân mật. Mating in Captivity là một cuốn sách sâu sắc, thực tế và đầy thấu hiểu về sự cân bằng giữa tình yêu và tình dục. Quyển sách không chỉ giúp các cặp đôi cải thiện mối quan hệ mà còn mở ra những góc nhìn mới, giúp người đọc khám phá những khía cạnh mới của bản thân. Đây là một tác phẩm đáng đọc cho bất kỳ ai quan tâm đến việc duy trì đam mê và sự kết nối trong các mối quan hệ lâu dài. Nếu thấy nội dung này hữu ích, các bạn hãy theo dõi kênh và thích video giúp mình nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Sau đây, xin mời mọi người cùng nghe một trích đoạn trong quyển sách. Chương cuối, đem bí ẩn vào tình dục, đưa sự khiêu gợi quay lại phòng ngủ. Tình yêu không tự nhiên úa tàn, nó phai nhạt vì chúng ta không biết cách khơi lại nguồn đam mê. Cần phải can đảm để đưa bản thân vượt ngưỡng, để thử thách giới hạn của chính mình, phá vỡ những rào cản, và sẽ có ngày nỗi đau của việc ở lại mãi trong chòi nụ còn khủng khiếp hơn việc dùng hết nỗ lực để bừng nở. Tôi luôn ngạc nhiên trước thái độ sẵn sàng ăn trái cắm bên ngoài của mọi người, tỷ lệ thuận với độ nhàm chán và khắt khe khi họ ở nhà với người bạn đời của mình. Theo lời nhiều khách hàng của tôi, họ có cuộc sống gia đình thiếu vắng nhục cảm và sự khiêu gợi, song lại rạo rực và hưng phấn trước cuộc sống tình dục tưởng tượng phong phú ngoài hôn nhân. Với tình nhân, ảnh gợi dục, quan hệ tình dục qua Internet, mơ mộng về khoái cảm. Đối với họ, tình yêu nhục dục đã phải thỏa hiệp trong quá trình xây dựng gia đình, ngay cả đối với một gia đình hai người. Họ tự làm tê liệt sự khiêu gợi. Sau đó, vì đã tự đi ngược lại lòng mình và kìm nén tự do tưởng tượng trong mối quan hệ, họ ra ngoài để tái hình dung bản thân mình được giải thoát khỏi những ràng buộc của hôn nhân. Bên trong được đảm bảo, bên ngoài được thỏa sức đam mê và phiêu lưu. Vì vậy, khi các phương tiện truyền thông thường xuyên rầm rộ đưa tin rằng các cặp vợ chồng không còn quan hệ tình dục nữa, tôi không thể ngăn mình nghĩ rằng có thể họ có quan hệ tình dục rất nhiều, chỉ là không phải với nhau mà thôi. Đam mê có thể kích thích giai đoạn đầu của một mối quan hệ hoặc không. Dù thế nào đi nữa thì tính biến động của đam mê dục luôn được mong đợi sẽ tiến triển thành một trạng thái thay thế trung dung, ổn định và có thể kiểm soát, chính là tình yêu trưởng thành. Ngay đến tính chất hoa sinh của đam mê cũng được biết đến là chỉ tồn tại trong thời gian ngắn. Nhà nhân chủng học tiến hóa Helen Fisher nói rằng món cocktail hormone lãng mạn gồm dopamine, neuropin và PA chỉ kéo dài lâu nhất là vài năm. Hormone âu yếm oxytocin tồn tại được lâu nhất trong số này. Thành quả của tình yêu chín mùi ấy, sự đồng hành, lòng tôn trọng sâu sắc, trưởng thành và quan tâm được coi là cuộc giao dịch công bằng để đổi lấy nhục cảm nồng nhiệt. Nếu sự hấp dẫn và đam mê là yếu tố trung tâm trong giai đoạn tán tỉnh của bạn, thì giờ đây chúng rút về sau cánh gà để dọn đường cho hành động chính, xây dựng một cuộc sống cùng nhau. Sự khiêu gợi rõ ràng bị thiếu vắng khỏi ý tưởng về hôn nhân của chúng ta. Dĩ nhiên, các cặp vợ chồng có cam kết với nhau được kỳ vọng là sẽ quan hệ tình dục, và ngày nay thậm chí còn tận hưởng việc đó. Về mặt lý thuyết, thời mà tình dục chỉ nhằm mục đích sinh sản đã qua. Nhưng tình dục và khiêu gợi không giống nhau. Thứ tình dục gợi tình
thân mật, nồng nhiệt, thèm muốn, trêu đùa và đầy gợi tình của những người yêu nhau trở nên hiếm hoi sau bữa tiệc mừng tân gia. Bất chấp việc các phương tiện truyền thông bảo hòa nội dung nhục dục, luôn hứa hẹn sẽ giải phóng khoái cảm, cung cấp cho ta 10 ý tưởng được đề xuất trong một điểm tuần để làm theo, thì đâu đó vẫn còn những ý kiến chống lại chủ nghĩa khoái lạc trong việc quan hệ tình dục giữa vợ chồng trong gia đình. Có lẽ nào chúng ta bị bội thực bởi những bài viết về cách làm thế nào để quan hệ tình dục với vợ chồng mình trở nên nóng bỏng hơn, bởi vì ta không thật sự tin rằng việc đó có thể trở nên đầy đam mê và khao khát. Thêm nữa, có phải sâu trong tâm trí ta tin rằng việc quan hệ với vợ chồng mình không thể nào được như vậy? Có phải ta tin rằng dù có được tận hưởng quan hệ tình dục tự do đến đâu trước khi kết hôn, thì hôn nhân cũng không phải là nơi dành cho những trò hư nhục dục? Nếu hôn nhân là về tình yêu, như ta vẫn muốn tin, thì tình dục trong hôn nhân phải là một tuyên ngôn của tình yêu. Nó phải có ý nghĩa. Nhưng nhà trị liệu tình dục Connor Damas cho rằng, để tình dục trong hôn nhân trở nên có ý nghĩa, nó phải luôn là biểu hiện của tình yêu. Tốt hơn hết là một tình yêu bền chặt trọn đời. Mỗi khi ta trèo lên giường với nửa kia, và điều đó thật là một gánh nặng. Nó loại bỏ những kích thích tình dục bằng một loạt những cảm xúc và cảm nhận khác. Tình dục nghịch ngợm và tình dục giận dữ, tình dục nhanh chóng, vô hồn và tình dục hư hỏng. Trên thực tế, nó loại bỏ mọi cơ hội quan hệ tình dục. Rốt cuộc thì ai có thể cảm nhận được tình yêu bền chặt trọn đời thường xuyên, đặc biệt là vào lúc 11 giờ đêm kia chứ? Hôn nhân, như chúng ta được dạy, liên quan đến sự tận tụy, bảo đảm, sung túc và gia đình. Đó là một kế hoạch nghiêm túc, có trách nhiệm và mục đích. Đó là mọi thứ ta cần, và là tất cả những gì ta cần phải làm. Sự vui đùa và những người bạn của nó, mạo hiểm, quyến rũ, hư hỏng, vượt giới hạn, bị bỏ lại bên ngoài kiến trúc vững chắc của tổ ấm gia đình mà ta đã tạo dựng. Nhiều người trong cùng lĩnh vực với tôi cho rằng cảm xúc mãnh liệt được định hình trong giai đoạn đầu mới yêu là một dạng điên loạn tạm thời, chắc chắn sẽ được chữa khỏi bởi sự khắc nghiệt của thời gian dài. Các bác sĩ lâm sàng thường diễn giải ham muốn phiêu lưu tình dục, từ tán tỉnh đơn thuần đến mê đắm, từ duy trì liên hệ với những người yêu cũ đến mặc trang phục khác giới, quan hệ tình dục tập thể và ái vật như một ảo tưởng trẻ con hoặc nỗi sợ gắn kết. Chúng tôi có những cuộc ân ái tuyệt vời trong một thời gian dài. Ngay sau đó tôi đã cầu hôn nàng. Philip nhớ lại. Tôi hỏi anh rằng điều gì đã xảy ra khi cô ấy đồng ý. Philip trả lời, chẳng có gì cả, nhưng có điều gì đó đã thay đổi khi tôi mang nhẫn cưới trên tay. Tôi không sâu
gia đình an toàn và đam mê nhục dục nguy hiểm. Trong lúc mẹ anh nuôi dạy 5 người con, thì cha anh liên tiếp có hàng tá những người tình mà không hề mảy may che giấu. Ông nội của Philip cũng hành xử y như vậy. Anh kể rằng, cha tôi thực chất là một người dễ mến, đã làm chuyện đó mà không để ý xem những người còn lại trong nhà cảm thấy ra. Seki đã vô cùng bối rối vì không còn cảm nhận được sự mãnh liệt trong đời sống tình dục của mình. Chưa bao giờ quá tự tin vào sức hút của bản thân, nên cô cũng vô cùng ngạc nhiên trước sự thu hút mà Philip dành cho mình trước kia. Khi nó giảm dần, cô cho rằng chỉ đơn giản là anh đã mất đi hứng thú, và điều đó có thể dự đoán được. Lớn lên cùng một người anh trai liên tục ra vào bệnh viện tâm thần, Seki đã quen xử cho những nhu cầu của bản thân ở mức tối thiểu. Cô học được cách không ép buộc bản thân và thay vào đó là nhận những gì mình có thể. Trong khi Philip tìm kiếm sự xác nhận bên ngoài, thì sự tự xác nhận của Seki phụ thuộc hoàn toàn vào Philip và phản hồi của anh với cô. Cô nêu bật lên cách thức quen thuộc mà một phụ nữ dùng để sắp xếp ham muốn tình dục của mình. Đó là biến đối phương và khao khát của anh ta với mình trở thành trung tâm trong bản sắc tình dục của bản thân. Ngày đầu mới yêu, khi Philip đang mê mệt cô, thì Saki như một đóa hoa nở rộ. Không có bất cứ vấn đề nào, cô cảm thấy cởi mở, táo bạo, quyến rũ và được khao khát. Giờ đây, tiếp thu từ kinh nghiệm trong quá khứ, cô tránh để bản thân rơi vào nỗi sợ bị từ chối. Khi cô đánh thức được can đảm để tiến bộ, một hình ảnh hai người hôn nhau lãng mạn dưới hoàng hôn. Anh nói rằng, hiện tại việc hình dung Seki theo cách đam mê gợi tình là một việc khó khăn đối với anh. Philip cũng cởi mở với cô rằng, anh không còn có thể coi em như một người phụ nữ quyến rũ nữa, và anh thấy thật tệ, nhưng đó là sự thật. Philip khao khát sự nồng nhiệt với Seki, song anh tin rằng sự giằng co trong anh không cho phép điều đó. Anh sợ hãi khi nghĩ đến ham muốn trần trụi của mình trong mối quan hệ ràng buộc hôn nhân, và xấu hổ vì nhu cầu tình dục rõ ràng của mình. Trong suy nghĩ của anh, tình yêu không có chỗ cho những khuynh hướng phóng đãng này.
Video giới thiệu về quyển sách Kết đôi trong tam cầm, mở khóa trí thông minh tình ái đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã nghe. Hẹn gặp lại các bạn trong một video khác.